Simon, đội cái mũ lên. Đội cái đội mũ lên. Chứ bộ. Sáng giờ là Cao Thiết hả? Con dậy sớm nhất mấy đứa luôn. Con đừng có đắp tuyết dơ lên đó. Để một phút đó là đốt tuyết sạch để chút nữa làm snowman. Hiểu không? Tuyết sạch bên kia. Không, tuyết làm gốc đó rồi à. Để đúng rồi, làm luôn cái hàng rào để chơi snowball nữa. Snowball fake nữa. Sam. Hai cái má. Sam make up hả? Ủa gắn răng súng rồi. Sam để tuyết trong chân con. Sam đổ tuyết trong đây. Con đứa nào? Evan đâu? Ở ngoài đường này chưa cao nữa nè mấy đứa. Rồi, nguyên một đội quân Cao Tiết. Còn cái đội lụn cái mũ lên nghi. Tuyết nó ấy trên đầu con. Lạnh. Để coi, được cái tuyết nó cao đó. Ở đó bao nhiêu cái cao vậy? Nha Trâm là có 2 đứa vài bữa là tha hồ Cao Tiết ha. Phù bán đó ha.